Trẻ khỏe là mục tiêu hàng đầu, là ước muốn của tất cả chúng ta để hướng đến mục tiêu nâng cao chất lượng cuộc sống. Chính vì vậy, lão hóa nhận được rất nhiều sự quan tâm từ các quốc gia, các tổ chức chăm sóc sức khỏe sắc đẹp và là đề tài nghiên cứu muôn thuở của rất nhiều nhà khoa học đẳng cấp thế giới. Nu Skin không phải là ngoại lệ. Với lịch sử nghiên cứu và phát triển về khoa học chống lão hóa hơn 30 năm, giờ đây Nu Skin đã trở thành một trong những công ty chống lão hóa hàng đầu trên thế giới. Xin mời các chị cùng theo dõi đoạn video clip sau đây. This is Nu Skin. This is the place that's created science-based premium anti-aging products for over 30 years. Back when you were wearing neon light-up sneakers, this is aging. This is a lot of aging. Aging is caused by tons of things, like this, and this, and this. This too. Yep. Double yep. Aging happens to the best of us. Luckily for you. We are designed to live young. We want to hold on to who we are and the moments that define our lives. To bask longer in the sunshine of youthfulness and health. To feel alive and determine who we are by how we live, not by our age. We want to continue to find new beginnings and fresh challenges. To extend the best parts of our lives through the years. We live for these feelings, this passion, these adventures. We live for these moments. How do you live young? Lần đầu tiên, Nu Skin Việt Nam mời Phó Chủ tịch Nghiên cứu và Phát triển Pharmanex toàn cầu. Ông là tiến sĩ Triển dịch học và sinh học tế bào với chuyên ngành trong trọng, dinh dưỡng thực vật, sức khỏe trong oxy hóa, sức khỏe tiêu hóa, miễn dịch, ung thư v.v. Ông sẽ chia sẻ với chúng ta về cặp đôi sản phẩm chống lão hóa AgeLOC White và AgeLOC Rừng Vương. 7, 6, 5, 4, 3. Hãy dành cho bước tay nồng nhiệt chào đón lên sân khấu tiến sĩ Mark Bartlett. Please welcome on stage Dr. Mark Bartlett. What a warm welcome. Thank you very much. Xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thank you. This is my first time to Vietnam. Đây là lần đầu tiên tôi đến với lại thị trường Việt Nam. And I think by now I've had photographs with every one of you in this room. Và tôi nghĩ là nãy giờ tôi đã chụp rất nhiều hình với tất cả các bạn ở trong khán phòng ngày hôm nay. So it's a great warm welcome. Thank you. Đó là một sự chào đón rất tuyệt vời từ các bạn. Xin cảm ơn. And we have some empty chairs, but we have another session this afternoon. Các bạn có một số ghế trống rồi chúng ta còn chuẩn bị cho tới phần buổi chiều hôm nay nữa. So I'm only going to tell you some of the story today. To get the rest of the story, come back later, okay? Và tôi muốn các bạn chia sẻ bằng một số câu chuyện để mà những người khác họ được học hỏi một lát nữa. Right, so what do you think about when you think about aging? Khi mà nói về lão hóa thì bạn nghĩ gì về lão hóa? Are you thinking happy thoughts? Are you thinking happy thoughts? Bạn nghĩ đó là những cái suy nghĩ rất là hạnh phúc không ạ? Khi mà nói về lão hóa. Does it put a smile on your face to think about aging? Và khi một người nói với bạn về lão hóa thì bạn có cười ngay lập tức không ạ? I think a lot of people don't smile because they think that aging is what takes them away from the things that they love to do. Và khi nói tới lão hóa thì nhiều người họ không cảm thấy thoải mái bởi vì nó lấy đi những cái hoạt động mà họ yêu thích trước đây họ không còn làm được nữa. Maybe you like to spend time in the outdoors. Có thể là có lấy đi những cái hoạt động ngoài trời của họ. Maybe you love riding your scooter to work. Hoặc là họ không thể làm được những cái công việc họ được làm trước đây. Just kidding, that's crazy. Và tự nhiên nó chơi cái gì đó thật là điên khùng phải không ạ? But we love spending time with your family. Hoặc là bạn thích dành nhiều thời gian hơn cho gia đình của các bạn. And we feel that aging takes us away from those things that we love. Và chúng ta nhận thấy rằng là việc lão hóa lấy đi những cái chất lượng cuộc sống của chúng ta. So at Nu Skin, we are proud to be an anti-aging company. Và ở Nu Skin chúng ta tự hào là một tập đoàn chuyên về công nghệ chống lão hóa. That is what we focus on. That is how we are a force for good in the world.
Và đó là những gì chúng ta tập trung để trở thành đội ngũ làm vì những điều tốt đẹp trên khắp thế giới. But when you think about anti-aging, I want you to look at it from a different perspective. Nhưng mà khi nói về chống lão hóa, tôi muốn các bạn nhìn nó từ một góc nhìn khác. Think of us as being the anti-fear company. Nói cách khác, chúng ta đang tìm cách chống lại nỗi lo sợ của lão hóa. Because if you can age well, then you no need to fear about those other things that we talked about being taken away. Bởi vì nếu bạn lão hóa một cách khỏe mạnh thì bạn không lo lắng chất lượng cuộc sống bạn bị lấy đi bởi vì vấn đề lão hóa diễn ra. You can have the confidence that aging well can bring to you. Và bạn vẫn duy trì được sự tự tin mà mặc dù lão hóa diễn ra đối với bạn. Now, you probably think that the first thing that I will talk about today is genetics. Và khi bạn nghe nói về công nghệ chống lão hóa, bạn nghĩ đầu tiên tôi sẽ nói về khoa học gen, phải không ạ? But because you are our special early visitors, I want to give you a broader perspective. Nhưng bởi vì các bạn là những người đến sớm nhất, tôi muốn cho các bạn có một góc nhìn tổng quát hơn nữa. Where did our anti-aging strategy start? Mà tôi cho các bạn biết là cái lịch sử về chiến lược chống lão hóa của chúng ta bắt đầu như thế nào. It actually began with nutrition science. Và thật sự chúng ta bắt đầu bằng các khoa học về dinh dưỡng. Scientists have known for some time that if you lack the basic nutritional elements, then you will be aging faster. Thì khoa học về dinh dưỡng khám phá một điều rằng khi bạn không đủ những dưỡng chất trong cơ thể của bạn, thì tốc độ lão hóa của bạn sẽ diễn ra nhanh chóng hơn bao giờ hết. Good nutrition is the foundation for healthy aging. Cho nên nếu bạn có được một cái nguồn dinh dưỡng thích hợp và khỏe mạnh, thì đó là điều kiện tiên quyết để bạn được lão hóa khỏe mạnh. Now, during the 90s, more understanding came about aging that started to help us understand the role of free radicals. Và tới những năm 1990, khi mà các khoa học gia họ chuyển hướng nghiên cứu về vai trò của gốc tự do ảnh hưởng đến tiến trình lão hóa của con người. With the help of a famous scientist named Dr. Lester Packer, we actually learned that free radicals can age us faster. Và với cái nghiên cứu rất là thành công của tiến sĩ Lester Packer, thì chúng ta phát hiện ra một điều rằng là chúng ta bị lão hóa nhanh hơn bởi cái quy trình gọi là do gốc tự do gây nên oxy hóa trong cơ thể của chúng ta. And Lester Packer is on Nu Skin's Scientific Advisory Board. Và tiến sĩ Lester Packer, ông là nằm trong ban cố vấn về khoa học của tập đoàn Nu Skin. So for at least 2 decades, Nu Skin used this foundation of nutrition and antioxidant science to help us have the most advanced anti-aging approach ever. Và trong hơn 2 thập kỷ đó, thì Nu Skin tiếp cận bằng khoa học về dinh dưỡng cùng với lại khoa học về chất chống oxy hóa mà giúp chúng ta duy trì được sự lão hóa khỏe mạnh. But around the year 2000, we actually started to think more as science came telling us that genetics can play a role in our lives. Và đến khoảng vào đầu những năm 2000 thì khoa học bắt đầu phát hiện ra một điều rằng quy trình lão hóa của chúng ta bị ảnh hưởng bởi tác động gen của chúng ta. So we started to really research into this topic of gene expression and genetics. Và chúng ta bắt đầu chuyển hướng sang nghiên cứu về biểu hiện của khoa học gen và cái khoa học di truyền làm sao để giúp chúng ta được lão hóa khỏe mạnh. Let me explain why. Để tôi chia sẻ là các bạn lý do tại sao chúng ta lại chuyển hướng như vậy. Now what we learned is that even though the DNA does not change as you age, và những cái giả thuyết cũ cho rằng là chúng ta được thừa hưởng bộ mã gen của mình và bộ mã gen nó được gọi là cố hữu và không có sự thay đổi. In other words, it's not just the words of the DNA, but the sentences that are spoken from the DNA. Và chúng ta cũng phát hiện ra rằng không phải chỉ là những cái mã gen của chúng ta, mà là một chuỗi các gen được kết hợp tạo nên. And not just the sentences that are spoken, but the volume of the sentences that are spoken. Và nó không chỉ dừng lại những cái chuỗi gen đó mà chúng ta còn nghiên cứu về cái hiện tượng sao chép để tạo nên cái bộ mã gen này. And one of the key learnings that we learned in the last 10 years or so is that the DNA takes cues from our environment. Và một những khám phá mới mà chúng ta phát hiện trong hơn 10 năm qua, đó là bộ mã gen của chúng ta bị ảnh hưởng bởi những cái tác động của môi trường. Those cues from our environment, from the food that we eat even, can affect the sentences that are spoken and the volume of those sentences. Và điều đó có nghĩa là những cái loại thức ăn mà chúng ta ăn phải cũng như là môi trường sống của chúng ta sẽ ảnh hưởng lên cái chuỗi gen của chúng ta và quyết định cái bộ mã gen của chúng ta. This again is called gene expression. Và đó được gọi là khoa học về biểu hiện gen. And this can be very empowering for you. Và khoa học này sẽ rất là tuyệt vời với tất cả chúng ta. Because it means that even though our parents gave us genes that were not necessarily good for aging,
we can actually change the gene expression and age well. Và điều đó tuyệt vời là bởi vì sao? Chính cái khám phá khoa học này chúng ta thấy một điều rằng cho dù các bạn thừa hưởng được những cái gen không tốt của ba mẹ các bạn, nhưng các bạn vẫn có khả năng thay đổi được biểu hiện gen của mình ngày hôm nay. So we feel very confident that as part of our anti-aging scientific strategy, we needed to include gene expression as part of this trio. Và đó là lý do mà tại sao trong cái kỷ nguyên mới này của chúng ta, bên cạnh khoa học về dinh dưỡng, về chất chống oxy hóa, thì khoa học gen đóng vai trò rất quan trọng trong việc làm chậm tiến trình lão hóa của chúng ta. And so that's where this concept of AgeLOC was born. Và đó là lý do mà khoa học AgeLOC ra đời từ đó. So what we also can understand from our AgeLOC approach is that it does not just try to attack the symptoms of aging. Và từ cái tiếp cận của khoa học công nghệ gen AgeLOC, chúng ta không phải chỉ tập trung vào những cái dấu hiệu cũng như là biểu hiện của lão hóa. For example, see the arrow. Ví dụ thì bạn nhìn vào cái mũi tên đó. A symptom approach to aging might be, for example, as your energy levels decline, you just drink more coffee. Một cái ví dụ khi mà bạn giải quyết vấn đề từ biểu hiện, ví dụ khi năng lượng của bạn không đủ, bạn tìm cách bạn uống thêm cà phê để bạn tỉnh táo hơn. The coffee may give you more energy. Thì cà phê có thể cho bạn nhiều năng lượng hơn. May make you feel young. Và bạn cảm giác bạn có năng lượng trẻ trung hơn. But it's very temporary. Nhưng đó là cái giải pháp rất tạm thời. And it doesn't change the underlying cause of that feeling of lack of energy as you age. Và nó không tập trung được cái nguyên nhân sâu xa là tại sao chúng ta bị thiếu năng lượng khi chúng ta lão hóa. So I think you will agree with me that the best approach is go to the sources of aging. Cho nên tôi nghĩ rằng các bạn sẽ đồng ý với tôi rằng cái việc quan trọng là chúng ta tìm ra nguồn gốc căn nguyên của lão hóa, phải không ạ? We need to understand what is happening in the cells as we age. What changes? Chúng ta phải hiểu được là những gì đang diễn ra trong cơ thể của chúng ta khi mà chúng ta bị lão hóa đi. And that takes real science. Và để làm được chuyện đó, chúng ta cần cả một khoa học. So, in order to understand how exciting this science is, I need to give you a basic science lesson in genetics. Và để giúp các bạn hiểu được cái nền tảng của khoa học này, tôi cho các bạn học một cái lớp rất là cơ bản để giới thiệu về tổng quát về gen người. Are you ready? Các bạn có sẵn sàng chưa? Good students. Tuyệt vời, các bạn những người sinh viên rất tuyệt vời. Again, I'm trying to clarify the difference between the DNA and gene expression here, okay? Và ở đây tôi muốn các bạn hiểu được một vấn đề rất là rõ ràng, phải phân biệt được sự khác biệt về gen của các bạn và biểu hiện gen của các bạn. If you are able to zoom into a cell, và nếu bạn phóng to cái tế bào của mình lên, and then zoom on further inside the cell to the nucleus of the cell, và thậm chí nó còn đi sâu hơn nữa vào nhân của tế bào, and then zoom even further into microscopic levels, you would see the DNA like this. Và thậm chí nếu bạn đi sâu và phóng to hơn nữa, bạn sẽ thấy được cái biểu mã gen này của mình. Now the DNA has bases that are basically letters. Thật ra gen của các bạn là một chuỗi các ký tự được mã hóa. This is the language of the DNA. Và đây chính là ngôn ngữ của biểu mã gen của chúng ta. How much information is in a single cell's DNA? Và chúng ta có được bao nhiêu thông tin từ trong cái bộ mã gen này? 1 billion words. Nó có tới 1 tỷ từ trong đó. It's amazing how much information is there. Và điều đó cho thấy rằng là một cái nguồn dữ liệu rất lớn, rất tuyệt vời. And it's like a book that's divided into 25,000 chapters. Và một quyển sách như vậy phải được chia thành 25 chương để hiểu hết được khoa học gen này. Anyone know what the chapters are called? Và biết những cái chương đó được gọi tên là cái gì không ạ? Genes. Được gọi là gen, right? Đúng ạ. So I'm going to give you an example of a very short gene. Tôi cho các bạn một cái ví dụ đơn giản về thế nào gọi là gen của các bạn. Do you see it there in blue? Bạn thấy cái màu xanh dương đó mà. Right? So that's one gene. Now, I spoke earlier. The DNA does not change as you age. Và bạn hãy nhớ hồi nãy khi tôi nói về gen của bạn sẽ không thay đổi khi bạn lão hóa. But copies, in order for the DNA to express language, copies need to be made of those letters. Nhưng mà bạn nhớ một điều rằng là cái gen của bạn được hình thành bởi rất nhiều các ký tự đó và phải được sao chép khi bạn lão hóa. So let's make one copy of that gene. Bạn hãy nhìn thấy đó là một cái bản sao chép của bộ mã gen của mình. With one copy of the gene, you get a little bit of expression and a little bit of gene product. Và khi mà cái biểu hiện gen được sao chép thì bạn sẽ có được một cái kết quả mới và bắt đầu có những biểu hiện gen được hình thành trên cơ thể của bạn.
if that gene wants to speak more loudly, you need to make more copies of the gene. Và nếu cái gen đó muốn được nổi trội lên thì nó phải tạo ra nhiều các bạn copy y hệt nó. So here we have 3 copies of the gene. Và bạn thấy trên hình ảnh đó là 3 các bạn copy của một đoạn mã gen được hình thành. What happens next is those copies of the gene, like recipes, are then turned into a product. Và cái điều xảy ra là sau khi ra 3 các bạn copy gen này được hình thành thì nó sẽ hình thành một cái cơ quan chức năng của các bạn. Let's say that this product is collagen. Ví dụ, chúng ta lấy ví dụ đó là cái sản phẩm của cái tế bào collagen. Something changes as you age with the expression of the genes into collagen. Và bạn sẽ thấy một điều rằng là khi bạn lớn tuổi thì cái biểu hiện gen này sẽ bắt đầu thay đổi đối với tế bào collagen của các bạn. As you age, you'll express less of these genes, so you'll have less collagen. Và khi bạn để ý là khi bạn lão hóa thì cái biểu hiện gen về collagen này sẽ suy yếu dần, dẫn tới những cái biểu hiện trên da của các bạn do suy giảm collagen. So that is gene expression. Và đó được gọi là khoa học biểu hiện gen. Do you get it now? Các bạn hiểu được không ạ? Alright, about half of you get it. Còn một nửa các bạn hiểu được không ạ? Alright, 3/4. Được 3/4 rồi các bạn hiểu được không ạ? Oh yeah, okay, you're all Tuyệt vời. Alright, so what happens when you look at the expression of all 25,000 genes and you compare young versus old over many years? Và điều gì xảy ra khi bạn hiểu được cái biểu hiện của 25.000 gen so sánh với lại lúc bạn còn trẻ và khi bạn lão hóa sau nhiều năm? You end up with a huge database that is just so big and hard to understand that it boggles your mind. Và khi cái nghiên cứu đó thành công thì bạn sẽ có một cái dữ liệu gen rất là lớn theo dõi biểu hiện của chúng theo thời gian. So let me explain a little bit what that database means. Và tôi xin chia sẻ lại, tôi giải thích thêm cho các bạn hiểu về dữ liệu gen đóng vai trò quan trọng như thế nào. Anyone recognize this city? Ở đây có ai nhận được cái hình ảnh, nhận dạng hình ảnh đó là ở nơi nào không ạ? Sydney. That's right, that's the city where I come from. Đó là thành phố Sydney, quê hương của tôi. Now if I were to ask you, what changes have happened in the city of Sydney since 1960? Và tôi đặt cho các bạn một câu hỏi, các bạn có biết điều gì đã xảy ra với thành phố Sydney từ năm 1960 không ạ? I was born in 1961. Và tôi được sinh vào năm 1961. How would you know the changes that have taken place in Sydney since then? Làm sao bạn biết là thành phố Sydney đã thay đổi như thế nào từ năm 1960? What if you had a photo album that showed photos of Sydney how it was? Và nếu tôi cho các bạn xem hình ảnh của thành phố Sydney trước đây và bây giờ, and how it is today? thì bạn nhìn thấy hình ảnh nó ngày hôm nay như thế nào ạ? Really detailed photographs. Là một cái hình ảnh rất là chi tiết cho các bạn nhận dạng được. That you could call that detailed photographic photo album a database, right? Thì bạn có đồng ý rằng chính cái hình ảnh của 2016 cho bạn rất nhiều chi tiết về cái dữ liệu mà bạn có được về sự thay đổi của thành phố Sydney, phải không ạ? And with that database, you could do a school project and tell me many of the changes that happened over time in the last 55 years in Sydney. Và với hai tấm hình so sánh cụ thể như vậy thì bạn có thể chia sẻ cho tôi rất nhiều sự thay đổi, sự cải tiến của thành phố Sydney từ năm 1960 tới ngày hôm nay. This is why we partnered with LifeGen Technology, and this is what we've been doing, building this database of gene expression associated with aging. Và đó là lý do mà Nu Skin mua luôn tập đoàn LifeGen, bởi vì chúng ta muốn sở hữu dữ liệu gen lớn nhất của thế giới. And now that we have this database, we can look for ingredients that can change gene expression or sort of turn Sydney back to the way that it was when it was young. Và khi chúng ta sở hữu được dữ liệu đó, chúng ta sẽ tìm được là những cái yếu tố nào làm ảnh hưởng lên biểu hiện gen của chúng ta và giúp chúng ta có thể đẩy lùi cái tiến trình lão hóa đó, giúp chúng ta trẻ trung trở lại. Because you may remember I said earlier that the DNA can take cues from our environment, from the food that we eat, from our stress levels, everything that then affects gene expression. Và nếu các bạn nhớ tôi nói hồi nãy, thì biểu hiện gen của chúng ta bị tác động bởi rất nhiều yếu tố của môi trường như là stress, thức ăn các bạn ăn vào, môi trường các bạn ăn sống sẽ ảnh hưởng lên biểu hiện gen của các bạn. So it is this is AgeLOC. This is what we have used to formulate our products for the last several years. Và đó là cách mà chúng ta tiếp cận về khoa học gen để ra đời rất nhiều sản phẩm trong mỗi 2 năm vừa qua. We started looking at gene expression in skin. Chúng ta bắt đầu theo dõi cái biểu hiện về gen của chúng ta, về da của chúng ta, and developed the transformation set. và chúng ta bắt đầu ra đời bộ mỹ phẩm transformation set. Do any of you use that? Do you have that in? Ở đây các bạn đang sử dụng nó phải không ạ?
Yes, it makes a real difference. Và thấy một sự khác biệt rất tuyệt vời, phải không ạ? Alright, then we had our first nutritional product using AgeLOC science, and that was Và chúng ta có cái sản phẩm về công nghệ sử dụng khoa học dinh dưỡng thay đổi biến hình gen của chúng ta là sản phẩm gì ạ? R squared, exactly. Yes, R bình phương, phải không ạ? So our product development has been influenced by this AgeLOC science. Và bạn thấy những cái sản phẩm của chúng ta bị ảnh hưởng rất nhiều bởi khoa học về dữ liệu gen của chúng ta. Now you can see from the last slide that we have many products at Nu Skin now based on the AgeLOC science. Và cái slide vừa rồi các bạn sẽ thấy được rằng rất nhiều sản phẩm Nu Skin ra đời từ khoa học về gen chống lão hóa này. Why do we need so many of these products? Và tại sao chúng ta lại cần nhiều sản phẩm tới như vậy các bạn? They're all anti-aging. Và tất cả đều là công nghệ chống lão hóa. But in fact, there are many different ways that we age. Và thật ra chúng ta có rất nhiều cách lão hóa khi mà chúng ta lớn tuổi. There are many different mechanisms, and we have to try to address each of these mechanisms. Và nó có rất nhiều cơ chế diễn ra khi chúng ta lão hóa như vậy, và chúng ta phải xác định được từng cơ chế đó. So that means that we will have more than one product. Điều đó có nghĩa rằng chúng ta phải có nhiều hơn một sản phẩm để tiếp cận nhiều yếu tố khác nhau của lão hóa. I want to give you an example. Tôi cho các bạn một ví dụ. That starts with an understanding of how R squared is different from our most recent product, Y-span. Để các bạn hiểu được sự khác biệt của về sản phẩm AgeLOC R bình phương và cái sản phẩm mới nhất của chúng ta là AgeLOC Y-span. To help you understand that difference, I want to take you to the theater. Để giúp các bạn hiểu được sự khác biệt đó, tôi muốn mời các bạn đến một cái màn biểu diễn. So imagine you're in the theater and the lights are low. Và khi các bạn đến một cái nhà hát thì bắt đầu cái ánh sáng nó sẽ rất là tối, phải không ạ? Nothing is happening yet, Và vẫn chưa có gì xảy ra khi các bạn tới nhà hát đó cả. but the tension is rising. Nhưng bạn cảm giác mọi người đang hồi hộp dần lên. You can feel the excitement in the air. Bạn sẽ cảm giác được cái chuyện đó ở cái không khí mà bạn đang diễn ra. And then the general stage lighting appears. Và bắt đầu toàn bộ sân khấu sẽ được bừng sáng nhẹ dần lên. So you can see lots of things under the general stage lighting. Và bạn sẽ